Giới chức sẽ dùng lời khai từ nhân chứng cùng các thông tin thu thập được để điều tra cựu chủ tịch IG. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Ngày 23 tháng 6, cảnh sát cho biết đã triệu tập PC vào ngày 17 tháng 6 để lấy lời khai về cáo buộc môi giới mại dâm của cựu chủ tịch IG. Giang Hy-ung Suk. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Nam ca sĩ đã trải qua nhiều giờ đồng hồ thẩm vấn và kết thúc vào 3 giờ 30 phút sáng ngày 18 tháng 6. Cũng trong tối ngày 23 tháng 6, phóng sự Sợ chết của MBC tiếp tục phát sóng những thông tin mới xung quanh nghi án Giang Hy-ung Suk môi giới mại dâm cho các nhà đầu tư vào 2014. Theo nguồn tin, ông Giang đã sắp xếp một chuyến đi châu Âu vào tháng 8 năm 2014 cho một nhóm nhà đầu tư Malaysia, bao gồm tỷ phú Ted Olo, người được KC giới thiệu dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Có 10 cô gái đến từ cơ sở giải trí của Madame Dung ở Gangnam đã đi theo mua sắm ở Pháp, Monaco và một số địa điểm khác tại châu Âu, MBC dẫn lời nguồn tin. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel PC, trái, và Giang Hy-ung Suk. Trước đó, vào ngày 27 tháng 5, chương trình Sợ chết gây chấn động khi đưa cáo buộc Giang Hy-ung Suk dàn xếp dịch vụ tình dục cho các nhà đầu tư Đông Nam Á vào tháng 7 năm 2014. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. MBC cho hay, ông Giang đã mời 25 cô gái đến từ cơ sở giải trí người lớn của một phụ nữ tên Madame Dung, PV, dự bữa tối tại một nhà hàng sang trọng ở Seoul, sau đó di chuyển đến một club thuộc sở hữu của cựu chủ tịch IG để tiệc tùng. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Báo Hàn đưa ra nghi vấn PC cũng có mặt trong bữa tiệc chiêu đãi tình dục cùng Giang Hy-ung Suk. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Năm 2014, PC vẫn thuộc quyền quản lý của IG. Ngay sau khi thông tin được công bố, Giang Hy-ung Suk và PC đều phủ nhận sự liên quan của họ tới các hoạt động môi giới mại dâm. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cả hai khẳng định họ có mặt ở bữa tối do lời mời của tỷ phú Malaysia Olo, người quen từ trước của PC. Tuy nhiên, ông Giang và PC đã rời bữa tiệc và không biết gì về các hoạt động tình dục xảy ra sau đó. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hiện, những nhân vật liên quan là PC và Madame Dung đều đã được cảnh sát triệu tập để lấy lời khai về cáo buộc môi giới mại dâm của Giang Hy-ung Suk. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giới chức sẽ dùng lời khai từ các nhân chứng cùng các thông tin thu thập được để điều tra cựu chủ tịch IG. Tuy nhiên, theo một số luật sư, cảnh sát và công tố rất khó để buộc tội Giang Hy-ung Suk do thiếu chứng cứ xác thực. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bên cạnh đó, vì thời hạn truy tố liên quan đến các tội phạm môi giới mại dâm là 5 năm, vụ án này chỉ còn một thời gian ngắn là phải kết thúc điều tra. Giang Hy-ung Suk đang là tâm điểm tranh cãi sau loạt cáo buộc vi phạm pháp luật. Hồi tháng 3, ông và IG bị điều tra trốn thuế vì hoạt động kinh doanh trái phép của một số club thuộc quyền sở hữu. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đến tháng 5, ông Giang tiếp tục vướng ồn ào môi giới mại dâm. Đến tháng 6, ông lại bị tố bao che cho bê dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Icon, trong vụ án nam ca sĩ dùng ma túy năm 2016, Giang Hy-ung Suk đã từ chức chủ tịch IG vào ngày 14 tháng 6. Ông Giang đang là đối tượng điều tra sau khi cảnh sát Hàn lập đội trọng án, làm rõ những vụ án ma túy trong quá khứ của IG. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel.